We have four tunnel instruments, cụ đường hầm được. and I will show them to you one after the other. Tôi sẽ giới thiệu từng cái. So this is the first one. Đây là cái dụng cụ đường hầm đầu tiên. You see, tunneling instruments Thấy are dụng cụ đường hầm like nó periosteal nó elevators. khá là giống như là cái tách So bằng they xương. have one surface that is cutting, Sẽ that có you một know, cái đầu this cắt one, ở đây, and one other và surface is cái đầu more còn concave, lại thì nó sẽ hơi lồi or more convex, that is và nó hơi not lỏng, cutting. So only with the và nó không concave có cái tác surface, động cắt. you face the bone, okay? Thì cái phần mà nó cắt á, mình sẽ lúc nào mình cũng sẽ áp vào cái bề mặt xương, nó như thế này, và mình sẽ đẩy. And this is the number one, the straight one. Đây là cái cây số 1. Every single instrument has two sides. Tất cả những cái dụng cụ của mình nó đều có hai đầu. One narrower, Một đầu thì and nó one sẽ larger. nhỏ hơn, một đầu Okay. lớn hơn. We always start Mình sẽ luôn luôn bắt with the đầu narrower side, từ cái đầu dụng cụ nhỏ hơn, pushing the tissue away. đẩy cái bộ With bền this ra. instrument, Với cái we dụng cụ prepare này vertically. mình sẽ sửa soạn theo chiều Okay? dọc. So that's the first one. Đó là cái cây số 1. Then we have the second instrument. Sau đó This mình is có this cái one. cây số 2 như thế này. The second instrument Cây số 2 has this angulation here. nó có cái đầu gập góc You see? như mọi người thấy nè. And also this instrument has two sides. Đồng thời nó cũng sẽ có One hai mặt, smaller and one larger. nó có hai đầu, một đầu nhỏ, một đầu So lớn. basically, Thì with these instruments, với cái dụng cụ này mình we sẽ prepare laterally. sửa soạn. So first we start with number one, Là mình dùng cái cây số 1 để mình Straight. sửa soạn theo cái chiều dọc then bên trước. we take the number two Sau đó mình lấy laterally, cây okay? số 2 để mà sửa soạn qua mặt bên. And again, Lần we này have the thì same mình principle. sẽ dùng You see the chung một the quy tắc. instrument with the cut or the surface, the cutting Mình luôn surface luôn áp cái đầu is làm always việc, cái placed đầu on the cắt bone, tựa lên trên xương. okay? Because we are preparing a mucoperiosteal tunnel. Mình đang Imagine that you cố prepare gắng a lập một cái vạt mucoperiosteal đường flap. hầm So it is exactly the dưới cái same. mạc. And we always start the Mình sẽ preparation luôn luôn bắt đầu sửa with the soạn narrower side. bằng Okay, cái because đầu with this dụng one I cụ can nhỏ put the trước. tissue away. Okay, so it's number two. Và cái cây số 2 Then we have the number three, rồi tới cây số 3 which is this one. You see? trông như thế này. And this instrument is Thì very useful cái cây số 3 này rất là hữu dụng for two reasons. First of all, I can cut a little bit trong những cái trường in hợp the mà parental area, cái xương nó in hơi contact hơi with the lẹo. sulcus and the bone. But then I can also turn it like that, Với cái dụng cụ này and I mình go có under the thể papilla mình and bóc lift tách the papilla. dưới của gai nướu và Okay. đẩy gai nướu lên. That's why this instrument is very important. I will Cái come to dụng cụ each này of you rất and là quan trọng. I will see how you Sẽ use it. quan So sát this is the number mỗi three. người để coi coi And là bạn có always sử is a dụng đúng cái basic dụng cụ idea. hay không. We always start with the Thì narrower end. cái gai số 3 này And cũng then tương tự, when we bắt have đầu more bằng space, cái you đầu can nhỏ take the trước. other one. Và ở những Okay, cái the vùng mà other nó side. đã khi mà nó So đã this mở is rộng number lên rồi three. thì mình sẽ dùng cái đầu lớn hơn. You also have here a Ngoài fourth ra tunneling instrument, có những cái dụng cụ This thứ one? tư khác, but this is nhưng mà used in the distal sides, này the molar chỉ sides, dùng ở cái phía because xa it looks của almost like the răng number cơ lớn two, thôi. but it's not the same. Cái You hình see dạng nó here. hao hao giống như là You cái see số this 2. curve here. Mình có thể thấy là nó có cái đầu This gập is góc ở meant đây. to get better access to the distal Thì sides. mục tiêu chỉ là làm sao Okay. mình có thể tiếp cận được cái vùng làm So việc again, I đơn repeat. giản hơn thôi. Number one, the straight. Number Tóm lại two, là số 1 là is angle thẳng one. là sửa soạn theo chiều dọc. Cái số And 2 có gập góc sửa soạn theo number chiều bên. three Và cái is số curved 3 one. là nó cong như thế này. Okay. And number four is Số this bốn. special one, Thì but có cái this hình is for dạng the hơi đặc molars. biệt và áp dụng cho cái vùng răng sau. Good. Then you also have this instrument Ngoài here, ra mình cũng có một cái cây như thế này nữa, and this is a very special đây periosteal là elevator. một cái cây bóng And you tách can rất see là we đặc have biệt. this cutting side, Mình thấy là nó cũng có cái đầu làm and việc we ở have đây this side here. và cái đầu thế This này is a nó slender, long, narrower có cái kind dạng of thuôn periosteal nhỏ. elevator. We have two possibilities to use it. Thì cái dụng cụ này mình I like có to use it hai cái first to harvest the Tôi connective thì tôi tissue thích lấy in the palate because you can go under the connective lấy tissue cái mô liên kết on the của bone mình and để lift mình it giữ very gently cái phần mô liên kết without ngay phía bên trên xương. tearing the soft tissue. Không có But là I can also use rách it cái phần mô mềm. when I Ngoài suture ra it. thì tôi cũng I always place it, you have seen in the videos, okay? Place it between the nâng đỡ soft cho tissue cái and phần the mô graft, mềm and then I khi just mình can đâm pass kim with qua my needle. với bằng cái
kim của mình nó đông Okay, một and tí, this không có gây part trục is trặc guiding vô my kim. needle. Cái Okay, mặt này nó because I sẽ do not áp want vào to cái disrupt đầu kim. and to touch the connective tissue. And then we have two instruments Ngoài ra mình có hai meant for the crown khác lengthening. Okay, áp dụng trong những trường hợp this mà is kéo also răng. bind back action instrument. Này nó không có You dụng see, cụ kéo lui. with Như this mọi one người we thấy thì do this movement, mình sẽ dùng like cái a động ball tác cái này scraper. với lại cái nạo xương vậy. But also we can remove the fibers Có thể from the dùng tooth. nó để làm sạch Because when we perform crown lengthening, we do not want to have remnants of the sharp eye fibers on the root surface. Because in the very moment we are going to have these remnants, we have a high chance to relapse, that the soft tissue will be pulled back. Okay, so that's very important. So I can recommend you to have this instrument. And I have also this instrument, but this is more optional. This is also a so-called bone chisel. Gọi là cái cây And with this cây one, sisal, cái cây you dẻ xương. push like that, Mình sẽ đẩy như thế này nè. yeah? You push like that on the root surface, Lên okay? trên cái bề mặt răng. I prefer the other one is more easier, but you can also have this one. You have to see which fits better to your hand, okay? Tùy thôi, mọi người quen tay thích So dùng cái these nào. instruments are really important. Thì tất cả những dụng If cụ you want nó to có do vai trò của nó. to perform a tunneling, Nhưng mà nếu như you mọi need người tunneling instruments. It's as simple as that, thực okay? hiện tạo một cái vạch đường hầm So chắc very chắn là mọi người sẽ easy cần to learn. cái bộ So dụng cụ one, đường hầm này. two, Cũng khá là dễ three, để mà mình ghi nhớ được. 1, 2, four, 3, 4. periosteal elevator, Cái bóng tắt này five, 5, and 6. Okay, like that. dạ thôi. Okay. And then we have also our microsurgical Đó là tray. bộ vi phẫu. And here, what I want to show you is first of Số all những dụng cụ tôi muốn giới thiệu cho mọi người. this đầu tiên specific đó là periosteal elevator that I cái like. tách đặc biệt It's này. very useful for regenerative surgery because due to this small end here, you go under the papilla and you can lift the papilla without destroying, because we have seen that the papilla is something that is very, very fragile. So I do not want to clear it, okay? Không muốn làm tổn hại nó. Then, Rồi tiếp theo another instrument that's very good is also this là one. một dụng khác, đó là cái And this cây is the so-called coolie tweezer. kẹp gấp pulley. Look, we have here this kind Nó of có những cái small rãnh nhỏ. surface, like small, yeah, how you call it? Small, you see, this kind of fly like small teeth, Nó có những cái răng cơ nhỏ. Cái này là nó có mấy cái răng nó You khớp. keep like that, the tissue or the flap. Mình có And thể I like dùng để mà kẹp mô. this instrument very much because I have a better Đây stability. là dụng cụ ưa thích của tôi, So I là nó sẽ take the flap, very suture, I take also the connective tissue khá graft, là chính xác. and we have different sizes. So maybe for you it's better if you take the medium size, because we have the medium size, you can use it more universal. And I like also to do my suturing by using the instrument, and I'm combining the instrument with my needle holder, okay, like Cái that. kẹp kim thế này để mà khâu It's very useful. rất là hữu dụng. And then we have also this ball scraper. Ngoài ra mình cũng có You see, những this cái is cây much larger nạo than xương ở the đây. oxobite. Cái đầu Yeah. nó to hơn With cái this cây one nạo you xương. can harvest autogenous bone. You build a flap, Dùng cái when you need autogenous bone, you just harvest it like that. Okay? And then once you have harvested your autogenous bone, lấy đủ xương rồi thì you take this instrument here, this one. mình có Okay? cái đầu dụng cụ này. And that's a very good instrument. You know why? Dụng cụ cũng Because I hữu can dụng take khác the đó bone là particles mình có thể like dùng that. móc xương như thế này, Go and place it in defect. đặt vào Then cái I mẫu, turn the rồi instrument sau and with đó this đổi part, đầu dụng cụ để mà dùng I cái just đầu dụng cụ remodel này it in a defect, nhồi like a composite filling, okay? giống như là And that's it. dạng một cái của Keep it simple, là okay? So these are the instruments khá là that đơn giản. I can recommend. And now what we're going to do is to perform the tunneling. Thì muốn giới thiệu cho mọi người. So we show you a video, Thì sau đây là mình sẽ and xem you are cái, going video to do it. But first we watch the video, bắt đầu là sẽ tập. then we go step by step because this is Sau khi xem going to video be together with a connective tissue harvesting. mình sẽ điểm lại Okay. theo kỹ theo từng bước. And I want that everybody understands the technique, Lấy bước tiếp theo and mình that's sẽ why we go slowly, slowly, step by step, okay? Hôm nay mình sẽ đi chậm hơn. You should not Có thể nhắm nắm được go too fast. kỹ càng. The most important is to make it correctly Và mọi người cũng and nên to làm